Dù nhận về nhiều phản ứng trái chiều do phá hỏng đi hình tượng của một số nhân vật trong nguyên tắc, Wednesday của đạo diễn Tim Burton vẫn đang gặt hái về những thành công nhất định khi chễm chệ ngồi trên vị trí số 1 trên nền tảng chiếu phim trực tuyến Netflix. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Way to It Movie. Ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng tìm hiểu chuyện gì đã xảy ra trong Wednesday nhé! Trước khi bắt đầu, các bạn khán giả quen thuộc của Way to Weird, đừng quên like và subscribe cho kênh cùng nút chuông bên cạnh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào về phim ảnh mà chúng mình sẽ ra mắt trong tương lai nhé. Còn bây giờ thì bắt đầu thôi, let's go! Khởi nguồn cho mọi biến cố về sau của Wednesday bắt nguồn từ một mốc thời gian ở khá xa trong quá khứ, thời điểm mà cuộc tranh chấp đất tại New England nổ ra giữa hai phe phái. Một bên là phía của nhà Joseph Crackstone cùng những con người bình thường, bên còn lại là những người ngoại lai và nổi bật nhất là Goody Adams. Sau khi Joseph cùng dân làng hành quyết hầu như toàn bộ những người ngoại lai, Goody đã may mắn thoát nạn và giết chết Joseph để trả thù. Với phẩm chất là một phù thủy kiêm nhà ngoại cảm lành nghề, mảnh đất màu mỡ đó đã trở lại tay của những người ngoại lai. Đến năm 1791, Học viện Nevermore được thành lập để nuôi dạy những cá thể đặc biệt như ma cà rồng, ma sói, nhân ngư hay yêu tinh. Một khoảng thời gian sau, Gomez Adams và Morticia gia nhập vào trong Nevermore. Đó cũng là thời điểm mà những rắc rối liên quan đến gia tộc Gates, những người tôn thờ Joseph Crackstone và bài trừ những người ngoại lai bùng lên. Năm 1990, Gareth Gates nhận nhiệm vụ từ bố mình để dùng cả độc dược, thứ có thể giết chết bất cứ người ngoại lai nào để đầu độc cả Học viện Nevermore. Tuy nhiên vì quá yêu Morticia, cơn ghen tuông với Gomez đã nổi lên. Gareth bắt đầu lao vào ẩu đả với Gomez và không may mất mạng. Nhưng vì gia thế của nhà Adams cũng không phải dạng vừa, mọi thứ đã được lấp liếm để cho qua. Đến thời điểm hiện tại, đứa con gái lớn của Gomez và Morticia được đặt tên là Wednesday. Cái tên được đặt theo câu đồng dao Wednesday child is full of woe, hay đứa trẻ thứ tư chứa đầy tai ương. Cộng thêm với việc được sinh ra vào đúng thứ 6 ngày 13, Wednesday lớn lên với bản tính chống đối xã hội, với những ám ảnh ghê rợn về cái chết hay những điều kinh dị. Và cũng giống với mẹ của mình, Wednesday cũng là một nhà ngoại cảm, có thể nhìn thấy được cả quá khứ và tương lai thông qua một cú chạm tay. Chỉ có điều năng lực của cô rất hỗn loạn và khó kiểm soát. Với bản chất cá biệt như thế, trong vòng 5 năm, Wednesday đã phải chuyển đến tận 8 trường học khác nhau. Lần gần nhất cô gây rối là để trả thù cho cậu em trai Percy. Chính vì lý do trên, cô buộc phải đến Học viện Nevermore để theo học, đồng thời phải kết hợp với trị liệu tâm lý theo lệnh của tòa án sau những gì mà mình đã làm ở trường học cũ. Ở trường mới, Wednesday rất biết cách khiến bản thân nổi bật dù outfit chỉ có 2 màu trắng đen. Cô ở cùng phòng với Enid, một cô bé người sói với sở thích về những thứ sặc sỡ mang đủ màu sắc. Wednesday cũng gây hấn với Bianca, một nhân ngư khá nổi tiếng trong trường trong một buổi đấu kiếm. Kết thúc trận đấu với một thất bại ê chề, Wednesday ra ngoài nhưng gặp nguy hiểm khi một tượng đá bất ngờ rơi từ trên cao xuống. Cô chỉ may mắn thoát chết khi được cứu bởi Xavier. Ngoài ra, Wednesday cũng bị bố mẹ theo dõi thông qua Thing, một quái vật trong hình hài một bàn tay. Tuy nhiên thì Thing nhanh chóng bị Wednesday phát giác và trở thành tùy tùng của cô. Trong buổi trị liệu tâm lý đầu tiên của cô với bác sĩ Kinbot, Wednesday đã cố gắng cấu kết với chàng trai ở quán cà phê mới gặp là Tyler để tìm cách trốn thoát khỏi Nevermore. Thế nhưng kế hoạch đã bất thành và bị hiệu trưởng bắt trở lại trường. Không bỏ cuộc, ở buổi hội chợ trong thị trấn định kỳ mỗi năm, Wednesday đã tiếp tục lên kế hoạch cùng Tyler để tẩu thoát. Tuy nhiên khi bất ngờ chạm phải Rowan, Wednesday đã nhìn thấy một viễn cảnh về việc anh chàng phù thủy sẽ chết một cách thảm thiết. Cô đã nhanh chân chạy vào rừng để cảnh báo anh. Tuy nhiên, Rowan thực chất đang có trong mình kế hoạch để giết Wednesday sau khi thấy bức họa về cô trong cuốn sách tiên tri của mẹ mình về một thảm kịch tại trường. Nhưng rồi chưa kịp làm gì thì một con quái vật kỳ dị đã bất ngờ xuất hiện và giết chết Rowan. Vụ giết người tàn bạo ở trên thực chất không phải là lần đầu tiên xảy ra trong thị trấn, bởi bố của Tyler là cảnh sát trưởng cũng đang theo rất sát vụ này. Tuy nhiên, những lời khai của Wednesday bất ngờ trở nên lố bịch sau khi Rowan vẫn xuất hiện bình an vô sự. Bởi hiệu trưởng Wims vì muốn mọi chuyện nhanh lắng xuống nên đã cố tình biến thành Rowan để đánh lừa Wednesday và phía cảnh sát. Trở về với manh mối duy nhất là bức vẽ của Rowan, Wednesday tìm được đến căn hầm của hội kín Nightshade mà mẹ mình từng tham gia khi xưa, từ đó tìm thấy được quyển sách chứa lời tiên tri của Rowan. Để tránh việc bản thân gặp thêm rắc rối, Wednesday cố gắng tham gia vào một số hoạt động ngoại khóa như là câu lạc bộ nuôi ong của Eugene hay cùng với Enid giành chiến thắng trong cuộc thi đua thuyền. Đó cũng là khoảnh khắc mà Wednesday lần đầu gặp gỡ Goody thông qua khả năng ngoại cảm của mình tại lăng mộ Joseph Crackstone. Theo sát dấu Joseph Crackstone trong buổi tình nguyện của trường Nevermore trong thị trấn, Wednesday phát hiện ra cuốn sách bóng tối của nhà Crackstone đã bị đánh cắp. May mắn là Wednesday không trắng tay ở việc điều tra lần này. Cô đã tìm ra được một số manh mối ở căn nhà bỏ hoang trên rừng, nơi những người ngoại lai đã bị Joseph Crackstone thiêu sống khi xưa. Khả năng ngoại cảm cũng giúp Wednesday khám phá ra được quá khứ của Goody, từ đó kết nối với tổ tiên của mình.
Tuy nhiên, cuộc điều tra của cô bị gián đoạn bởi con quái vật hôm trước. Cô ngầm xác nhận được một việc, đó là con quái vật kia là do con người biến thành. Biết được chân tướng của một số việc, Wednesday trả thù những người trong thị trấn bằng cách đốt tượng đồng Joseph Crackstone ngay giữa quảng trường. Trở lại với những manh mối về con quái vật bí ẩn, Wednesday và Thing đột nhập vào sở cảnh sát để đánh cắp những hồ sơ nạn nhân của nó. Lúc này đây, cả hai mới phát hiện ra một điều rằng mỗi nạn nhân đều mất đi trên người một bộ phận không rõ lý do. Nghi phạm bị Wednesday nghi ngờ nhất lúc này đây chính là Xavier, bởi trong nhà kho của anh có đầy những bức ảnh về con quái vật đó. Với những manh mối trong tay, Wednesday đã dự tính sẽ đi cùng Eugene vào trong rừng để điều tra về nơi được cho là hang ổ của con quái vật. Tuy nhiên, vì thuyền trưởng Thing đẩy thuyền quá dữ dội, Wednesday phải tham gia dạ hội cùng với Tyler và bỏ Eugene vào trong rừng điều tra một mình. Trong lúc tham gia dạ hội, Wednesday bất ngờ chạm phải một ai đó và nhìn thấy viễn cảnh rằng Eugene bị con quái vật tấn công. Để tránh sự việc đáng tiếc diễn ra, Wednesday đã nhanh chóng vào rừng để cứu bạn mình nhưng đã quá trễ. Eugene trong lúc điều tra đã chứng kiến một người cố tình phóng hỏa đốt hang động, chưa kịp làm gì thì đã bị con quái vật tấn công. Tạo gác lại sự day dứt khi vô tình đẩy bạn mình vào trong vòng nguy hiểm, cuộc gặp gỡ cuối tuần dành cho phụ huynh của trường Nevermore đã giúp Wednesday hiểu thêm được nhiều điều về bố mẹ mình. Cả nhà đã cùng nhau giúp cho Gomez xóa bỏ mọi hiểu lầm về vụ án khi xưa. Dù chính Morticia mới là người ra tay giết Gareth Gates, nhưng anh chàng xấu số đó đã tự để bản thân mình thiệt mạng trước khi Morticia kịp làm gì. Vài ngày sau thì đến ngày sinh nhật của Wednesday. Dù Inet và bạn bè đã cố gắng tổ chức sinh nhật cho cô, song trong đầu của Wednesday lúc này đây chỉ nghĩ về dự án. Khả năng nhà ngoại cảm đã lại một lần nữa dẫn đường cho Wednesday đến với ông thị trưởng của thị trấn. Tuy nhiên, chưa kịp biết gì thêm khi vào thị trấn thì ông ta đã bị một chiếc xe tông phải và lâm vào tình trạng nguy kịch. Với sự hiện diện của Wednesday tại hiện trường và cá nhân cô bị cấm túc trong phòng. Nhưng rồi Wednesday lại một lần nữa lợi dụng Inet và Tyler để trốn ra, sau đó đến dinh thự của nhà Gates. Câu chuyện bi thương về nhà Gates mới được nhắc lại. Sau khi Gareth chết, bố mẹ anh ta cũng vì nhiều lý do khác nhau mà mất mạng. Đứa em gái Laurel cũng lưu lạc sang nước ngoài và bỏ mạng không lâu sau đó. Trước những tình cảnh ở trước mắt, Wednesday đang dự đoán rằng có vẻ Laurel vẫn còn sống. Cộng thêm những manh mối như chiếc xe tông thị trưởng xuất hiện ở đây, những phần cơ thể của các nạn nhân cũng được cất giữ dưới tầng hầm. Laurel nhiều khả năng chính là hung thủ đứng sau mọi việc. Chưa biết thêm được gì, con quái vật kia lại một lần nữa xuất hiện và cả bọn phải rất may mắn mới thoát nạn được. Tại bệnh viện, một người bí ẩn đã xuất hiện và giết chết thị trưởng khi ông còn đang thoi thóp. Sau vụ việc này thì Wednesday đứng trước nguy cơ bị đuổi học. Mối quan hệ giữa cô với Tyler và Inet cũng dần xấu đi. Tại đám tang của thị trưởng, Wednesday gặp lại được ông chú Fester của mình, được ông giúp khám phá ra con quái vật đang hoành hành tại đây khoảng thời gian vừa qua chính là một con Hyde, sinh vật được kiểm soát và luôn làm theo lệnh của chủ nhân. Hai người bị Wednesday nghi ngờ nhất lúc này đây vẫn là Xavier, người còn lại chính là bác sĩ tâm lý Kinbot. Cuộc điều tra sau đó bị gián đoạn bởi Tyler vẫn muốn gặp Wednesday để hẹn hò với cô. Đến khi Wednesday quay trở lại phòng, những manh mối về con quái vật đã bị đánh cắp. Thing cũng bị thương rất nặng nhưng may mắn vẫn còn sống. Tức giận trước mọi việc, Wednesday đi đối chất với Kinbot, nói rằng cô là Laura Gates và là chủ nhân của con quái vật Hyde do Xavier biến thành. Tuy nhiên, Kinbot sau đó bất ngờ bị con quái vật xé xác và Wednesday đành tiếp tục dồn mọi nghi ngờ về Xavier và khiến anh bị kết tội. Tưởng như vụ án đã kết thúc, Wednesday tìm gặp Tyler để yêu đương với anh chàng, nhưng rồi thì trong lúc hôn nhau, khả năng ngoại cảm đã tiết lộ cho Wednesday rằng Tyler mới chính là con quái vật Hyde. Tức giận vì bị lừa, Wednesday đã hành động bồng bột khi tra tấn Tyler và bị cảnh sát bắt giữ. Cô cũng bị đuổi học trong oan ức và càng khó chịu hơn khi Tyler quyết định chơi bài ngửa với cô. Không còn cách nào khác ngoài việc phải cuốn gói ra đi, Wednesday nói lời chia tay với Inet. Nhưng đến khi gặp Eugene để tạm biệt, Wednesday được cậu tiết lộ rằng người hôm trước đốt hang ổ của con quái vật mang một đôi bút màu đỏ. Chiếc bút đặc trưng của cô chủ nhiệm Thornhall, hay nói đúng hơn, đó chính là Laura Gates đã trở lại trong một nhân dạng khác để trả thù những người ngoại lai. Trong lần đối chất với Laurel, Wednesday đã bắt tay với hiệu trưởng Wims để lừa ả ta. Dù đã mắc bẫy, nhưng với cả độc dược trong tay, Laurel đã giết chết Wims và bắt Wednesday đi. Mục đích của ả ta là dùng Wednesday như một chìa khóa để quá trình hồi sinh Joseph Crackstone có thể được diễn ra êm đẹp. Những phần thi thể từ các nạn nhân của Hyde cũng là một phần trong nghi thức này. Cộng thêm yếu tố là trăng máu, Joseph Crackstone đã được hồi sinh. Hắn ta đâm trọng thương Wednesday rồi trở về trường học để trả thù. Giữa thời khắc sinh tử, Wednesday kết nối được với Woody và được tổ tiên của mình trị thương. Đổi lại thì cô không bao giờ gặp gỡ được bà nữa. Khi tiến vào trong rừng, Wednesday bị Tyler ngăn cản. Nhưng rất may là Inet trước đó đã được Thing báo tin và có cho mình lần hóa sói đầu tiên. Cô đã nhanh chóng vào rừng để yểm trợ cho Wednesday và đánh bại con quái vật Hyde. Ở trường học, bức vẽ tiên tri của Rowan đã thực sự linh nghiệm. Tuy nhiên, Wednesday xuất hiện trong bức vẽ có cả sự hiện diện của Joseph Crackstone, thực chất là để chống lại hắn ta, bảo vệ ngôi trường cùng những người ngoại lai.
Sau khi Joseph Cranston bị Bianca làm cho phân tâm để đâm xuyên tim của hắn, cuộc chiến kết thúc với phần thắng nghiêng về Wednesday. Laurel dù muốn ôm Wednesday xuống địa ngục chung với mình nhưng thất bại do Eugene điều khiển bầy ong đến ngăn chặn. Mọi chuyện sau đó kết thúc êm đẹp, tất cả học sinh bắt đầu bước vào giai đoạn nghỉ giữa kỳ. Wednesday bắt đầu nảy sinh tình cảm với Xavier và chịu khó sử dụng công nghệ hơn. Tuy nhiên có vẻ như Laurel hay Tyler chỉ là những con tốt thí trên bàn cờ và mọi chuyện vẫn sẽ còn tiếp tục diễn ra. Và đó là toàn bộ những gì đã diễn ra trong 8 tập phim của Wednesday. Liệu chúng mình có thiếu sót gì về mặt nội dung trong video này hay không? Hãy để lại ý kiến của các bạn ở bên dưới phần bình luận nhé! Cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Xin chào và hẹn gặp lại. Way to Wait out!